Có một ấm trà đang chờ sôi. Trong lúc đợi nước, chúng ta kể với nhau một câu chuyện, được không? Nếu lúc này trên tay bạn đang có một chén trà, hãy nhấp một ngụm thật nhỏ. Nếu chưa có cũng không sao. Chỉ cần dành cho mình 15 phút để tạm quên những thông báo trên điện thoại, những công việc còn dang dở và những điều khiến chúng ta lúc nào cũng vội vã. Có lẽ bạn đã từng uống trà rất nhiều lần. Một ly trà đá ở quán ăn, một ấm trà nóng trong những ngày mưa, một chén trà mời khách khi có người ghé nhà. Chúng quen thuộc đến mức hiếm khi ta tự hỏi tại sao lại là trà, không phải một loại lá khác, không phải một loại hoa khác, mà là những chiếc lá nhỏ bé này đã theo con người suốt hàng ngàn năm. Ít ai biết rằng có thời điểm trà từng quý đến mức được dùng để nộp thuế. Có nơi trà được đổi lấy ngựa. Có những con tàu vượt nửa vòng trái đất chỉ để chở những thùng trà. Và cũng vì trà mà những đế quốc tranh giành quyền buôn bán, những cuộc chiến nổ ra, những thành phố cảng trở nên phồn thịnh hay là suy tàn. Những chiếc lá nhỏ nhưng đã làm thay đổi cả lịch sử. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu từ câu chuyện đầu tiên, không phải trong một quán trà sang trọng, không phải trong cung điện, mà ở một khu rừng, cách đây khoảng 5.000 năm. Theo truyền thuyết Trung Hoa, có một vị vua tên là Thần Nông. Ông nổi tiếng là người thích tìm hiểu cây cỏ. Tương truyền rằng để hiểu dược tính của thực vật, ông đã tự mình nếm thử rất nhiều loại lá. Có những ngày ông trúng độc nhiều lần chỉ để phân biệt đâu là cây có ích, đâu là cây nguy hiểm. Một hôm khi đang nghỉ dưới bóng cây, ông đun nước để uống. Vài chiếc lá theo gió rơi vào nồi nước đang sôi. Nước đổi màu, một mùi hương rất nhẹ bốc lên. Ông nếm thử, vị hơi chát lúc đầu, nhưng sau đó lại ngọt dịu nơi cổ họng. Người ta kể rằng đó là lần đầu tiên con người biết đến trà. Không ai có thể khẳng định câu chuyện ấy là sự thật, nhưng có một điều chắc chắn: trà đã đồng hành với con người lâu đến mức lịch sử và truyền thuyết gần như hòa vào nhau. Từ những khu rừng ở phương Đông, cây trà dần được con người trồng, chăm sóc và gìn giữ. Theo thời gian, trà không còn đơn thuần là một thức uống. Nó trở thành một phần của văn hóa, một lời mời, một cách tiếp khách, một khoảng lặng giữa bộn bề cuộc sống. Có lẽ đó là điều thú vị nhất về trà. Nó không ép chúng ta phải uống nhanh, không thúc giục, không ồn ào, chỉ lặng lẽ chờ đến khi ta có thời gian ngồi xuống. Và sau hàng ngàn năm, đó vẫn là món quà lớn nhất mà lá trà dành cho con người. Nếu truyền thuyết là nơi mọi câu chuyện bắt đầu, thì lịch sử lại là nơi con người để lại dấu vết. Các nhà khảo cổ học cho rằng cây trà đã được con người sử dụng từ hàng ngàn năm trước ở vùng Tây Nam Trung Quốc, nơi có khí hậu mát mẻ, nhiều núi cao và sương mù. Ban đầu, trà không phải để thưởng thức. Người ta hái lá, nấu như một loại rau, hoặc dùng như một vị thuốc. Mãi rất lâu sau, con người mới nhận ra rằng chỉ cần thay đổi cách chế biến một chút, hương thơm sẽ khác, vị cũng khác. Có lẽ đó là khoảnh khắc trà bắt đầu trở thành trà. Lá trà vốn không hề muốn trở thành nhiều loại khác nhau. Chính con người đã làm điều đó. Có người đem lá trà đi hấp, có người để lá héo tự nhiên, có người vò mạnh để lá dập, có người hong trên than, có người cất giữ nhiều năm. Chỉ vài thay đổi nhỏ nhưng kết quả lại tạo nên những hương vị hoàn toàn khác biệt. Có lẽ đó cũng là lý do người yêu trà thường không hỏi loại trà nào ngon nhất, mà hỏi hôm nay bạn muốn uống loại trà nào. Bởi không có câu trả lời đúng. Một buổi sáng nhiều năng lượng có thể hợp với một chén lục trà tươi mát. Một chiều mưa yên tĩnh lại hợp với một ấm hồng trà ấm áp. Một ngày muốn ngồi thật lâu bên cửa sổ, nhiều người sẽ chọn ô long. Còn những người thích cảm nhận sự thay đổi của thời gian, họ sẽ tìm đến phổ nhĩ. Và cũng từ những chiếc lá ấy, những đoàn lữ hành bắt đầu mang trà vượt qua núi cao và sa mạc. Những con đường buôn bán dần hình thành, những bến cảng trở nên nhộn nhịp. Từ Trung Hoa, trà đến Triều Tiên, Nhật Bản, Việt Nam
rồi theo các thương nhân đến châu Âu. Ở mỗi vùng đất, người ta lại học cách yêu trà theo một cách khác. Người Nhật biến việc pha trà thành một nghệ thuật của sự tĩnh lặng. Người Anh thêm sữa để tạo nên phong cách rất riêng. Còn ở Việt Nam, câu chuyện trà lại phong phú hơn nhiều so với một dòng mô tả ngắn gọn, đủ để chúng ta dừng lại riêng một đoạn. Nhắc đến trà, có lẽ nhiều người sẽ hình dung ngay đến những khu vườn trà ở Trung Hoa hay nghi thức trà đạo Nhật Bản. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó, chúng ta sẽ bỏ sót một chương rất đáng kể. Chương viết ngay trên đất Việt Nam. Việt Nam không chỉ biết uống trà, Việt Nam còn là một trong những cái nôi trồng trà lâu đời nhất thế giới. Trên những triền núi cao ở Hà Giang, Yên Bái, Sơn La vẫn còn những gốc trà san tuyết cổ thụ, có cây hàng trăm năm tuổi, thân to đến mức hai người ôm không xuể, mọc tự nhiên giữa sương mù quanh năm, chứ không trồng thành hàng lối như những đồi trà công nghiệp. Bắp trà của những cây cổ thụ ấy phủ một lớp lông tơ trắng mịn, người ta gọi đó là tuyết, và cũng từ đó mà có tên san tuyết. Nổi tiếng nhất trong số đó có lẽ là rừng trà cổ thụ Suối Giàng ở Yên Bái, nơi có những cây trà được cho là đã sống qua vài trăm mùa hái búp, đứng lặng lẽ giữa mây núi từ đời này sang đời khác. Cũng ở Sơn La, cao nguyên Mộc Châu lại mang một hình ảnh khác hẳn, không phải những gốc cổ thụ đơn lẻ, mà là cả một vùng đồi trà trải dài xanh mướt, được trồng thành hàng lối uốn lượn theo triền đồi. Đây là một trong những vùng trà được biết đến nhiều nhất Việt Nam, không chỉ vì chất lượng búp trà, mà còn vì khung cảnh đẹp đến mức trở thành điểm đến quen thuộc của rất nhiều người mỗi khi lên Tây Bắc. Ở miền Bắc, vùng Tân Cương thuộc Thái Nguyên từ lâu đã gắn liền với câu ca dao quen thuộc chè Thái, gái Tuyên. Trà móc câu Tân Cương với những cánh trà xoăn chặt như móc câu là loại trà quen thuộc trên bàn nước của rất nhiều gia đình Việt. Xuôi vào Nam, cao nguyên Bảo Lộc ở Lâm Đồng lại mang một sắc thái khác. Khí hậu mát mẻ quanh năm giúp vùng này trở thành một trong những trung tâm trồng trà quy mô lớn nhất của cả nước, từ trà xanh đến trà ô long. Và nếu nói đến sự tinh tế trong cách ướp hương, khó có thể bỏ qua trà sen Hồ Tây, nơi những bông sen được hái từ tinh mơ khi cánh hoa còn đẫm sương, để ướp cùng trà theo một quy trình cầu kỳ có thể kéo dài nhiều ngày. Nhưng văn hóa trà Việt Nam không chỉ có sự cầu kỳ ấy, nó còn có một gương mặt rất khác, giản dị, ồn ào và có phần xô bồ một cách dễ thương. Đó là những quán trà đá vỉa hè, nơi một cốc trà chỉ vài nghìn đồng, ngồi ghế nhựa thấp, cạnh dăm ba câu chuyện phím buổi chiều. Không nghi thức, không cầu kỳ, nhưng vẫn là trà, vẫn là cái cớ để người ta ngồi lại với nhau. Và có lẽ hình ảnh gần gũi nhất không nằm ở một vùng trà nổi tiếng nào, mà nằm ngay trong mỗi gia đình Việt. Chiếc ấm trà cũ đặt sẵn trên bàn, để bất cứ khi nào có khách ghé nhà, chủ nhà chỉ cần rót ra một chén nóng, coi như lời chào đầu tiên trước khi câu chuyện bắt đầu. Từ những gốc trà cổ thụ giữa núi rừng đến cốc trà đá 5.000 đồng ở vỉa hè, trà Việt Nam có đủ mọi cung bậc, sang trọng có, bình dân có, nhưng tất cả đều giữ chung một điều: trà luôn có mặt ở bất cứ đâu con người cần một khoảng dừng. Con người có thể khác nhau về ngôn ngữ, tín ngưỡng hay tập quán, nhưng khi mời nhau một chén trà, ý nghĩa lại gần như giống nhau. Một lời chào, một sự tôn trọng, một khoảng thời gian dành cho nhau. Có lẽ vì thế mà trà không chỉ là một thức uống, nó là cái cớ để con người ngồi xuống, để nói chuyện, để lắng nghe, và đôi khi chỉ để im lặng cùng nhau. Có một câu hỏi mà tôi từng tự hỏi rất nhiều lần: điều gì khiến trà tồn tại lâu đến thế? Suốt hàng ngàn năm, biết bao loại thức uống đã xuất hiện rồi biến mất. Có những thứ từng rất nổi tiếng, nhưng giờ chỉ còn trong sách. Thế nhưng trà thì vẫn ở đây, lặng lẽ, không quảng cáo, không chạy theo xu hướng. Vẫn chỉ là những chiếc lá nhỏ, gặp nước nóng rồi từ từ mở ra. Có lẽ sức sống của trà chưa bao giờ nằm ở hương vị, mà nằm ở nhịp điệu. Trà buộc chúng ta phải chờ nước đủ nóng, chờ lá trà thức dậy, chờ hương thơm lan ra, và rồi chờ chính mình chậm lại. Trong một thế giới mà mọi thứ đều muốn nhanh hơn, trà vẫn bình thản, như thể thời gian chẳng có gì đáng phải vội. Có người từng nói, bạn không thể kéo một mầm cây lớn nhanh hơn bằng cách giật nó lên. Lá trà cũng lớn theo mùa, được hái đúng lúc, được chế biến đúng cách,
Nếu nóng vội, người ta sẽ mất đi hương thơm. Chúng ta thường cố chạy thật nhanh, cố hoàn thành thật nhiều, cố đến một nơi nào đó sớm hơn. Nhưng hiếm khi tự hỏi, lần cuối cùng mình ngồi yên với một chén trà là khi nào? Không để làm việc, không để lướt điện thoại, không để nghĩ về ngày mai. Chỉ đơn giản là ngồi đó, lắng nghe tiếng nước, nhìn làn sương mỏng bay lên. Tôi nghĩ đó là điều trà vẫn âm thầm dạy con người suốt mấy ngàn năm. Không phải cách pha, không phải cách uống, mà là cách dành thời gian cho một khoảnh khắc rất bình thường. Bởi đôi khi, chính những khoảnh khắc bình thường ấy lại là điều chúng ta nhớ nhất. Cảm ơn bạn đã cùng tôi đi hết câu chuyện đầu tiên. Ở tập sau chúng ta sẽ khám phá một bí mật mà ngay cả nhiều người uống trà lâu năm cũng dễ nhầm lẫn. Có phải trà xanh, trà đen, ô long hay bạch trà đến từ những cây trà khác nhau? Hay tất cả đều bắt nguồn từ cùng một chiếc lá? Cho đến lúc đó, nếu có thời gian, hãy pha cho mình một chén trà. Không cần loại đắt tiền, không cần bộ ấm cầu kỳ, chỉ cần một chén trà bạn thích. Biết đâu giữa hương trà đang bốc lên, bạn sẽ tìm thấy vài phút bình yên mà cả ngày hôm nay vẫn còn thiếu.